Chào các bạn, hôm nay nhà mình nấu phở bò bắp. Nhân tiện mình chia sẻ với các bạn công thức của mình để các bạn có thể nấu ở nhà một cách đơn giản nhất, ngon nhất, hợp vệ sinh nhất và lại khỏi mất công phải ra ngoài quán. Để nấu cho 5 người thì mất khoảng 2 tiếng đồng hồ là xong. Nó còn đơn giản hơn nhiều những cái món chẳng hạn như là bún chả hay bún thang hay là mì vằn thắn chẳng hạn. Cần có xương bò và thịt bò. Nếu không có xương bò thì các bạn có thể dùng xương gà để thay. Nhưng mà không nên dùng xương lợn, bởi vì xương lợn nó không hợp với những cái mùi hồi quế thảo quả. Với lại nó làm trắng nước, đục nước. Một củ gừng, một củ hành khô, một quả thảo quả và một cái cánh hoa hồi với một ít quế. Một ít hành lá và rau mùi. Nếu có bánh phở tươi thì càng tốt, còn nếu không thì mua sẵn Oraisi lúc nào cũng có trong nhà. Mỗi người ngâm khoảng 2 miếng bánh phở vuông vuông như này. Lúc nào gần ăn thì hãy ngâm, chỉ cần ngâm 20 phút bằng nước lạnh là được. Xương mình hay mua túi xương to, xong rồi mình chia ra mấy túi. Thì mỗi lần ăn một túi thì mình cân thử xem một túi này được bao nhiêu nhá. Đây có xương sườn và có cả xương ống. Cái xương trắng trắng này nó béo, nhiều mỡ. Mình biết chỗ mua thì mua rẻ, mua ở trong Globus thì khoảng 10 cu, tức là 10.000 Việt Nam đồng ấy, thì được khoảng 5 cân xương. Rẻ lắm. Chỉ mất công trở về và để chật tủ lạnh thôi. Chỗ này mình cân được 1 cân xương này. Thịt bò thì cân được 7 lạng 34. Thì cái chỗ xương thịt này nấu vừa đủ cho 5 bát, vừa khít. Như thường lệ thì mình sẽ đun một ấm nước sôi, xong rồi mình sẽ dội vào để cho nó bớt hôi và nó ra bớt cái tiết bẩn. Mình dội cả thịt cả xương. Nhưng mà thịt thì mình chỉ cần trần qua xong rồi mình bỏ ra, còn xương thì mình ngâm một lúc. Trong cái thời gian đun vừa một ấm nước sôi nữa thì mình ngâm cái xương đấy là đủ, cho nó tiết thêm một ít cái bẩn. Từng này xương và thịt thì mình sẽ ninh với khoảng độ 3,5 lít nước dùng ấy, đủ cho 5 bát. Có nhiều người thì cứ bảo là thích ninh xá sùng để cho nó ngọt nước, nhưng mà thực ra xương ở bên này rẻ lắm. Chả cần thiết phải xá sùng chỉ là khi mà ngày xưa ấy, người ta còn chưa sản xuất ra mì chính thì bắt buộc phải dùng xá sùng, chứ còn nếu mà cho xá sùng vào thì cái mùi phở nó có cái vị nó khác không ngon đâu. Xương rẻ thì rẻ, nhưng mà mình cũng ninh trong cái mức độ vừa phải, chứ cho nhiều quá cũng không phải là ngon. Quan trọng là biết nêm nếm. Thịt thì có thể buộc, có thể không thì không cần thiết. Nếu như là bạn có thời gian thì buộc thịt như này, xong rồi luộc xong ấy thì để một lúc ở trong ngăn mát tủ lạnh ấy, thì là nó sẽ liền cái miếng thịt vào thì nó cắt trông nó đẹp hơn, cái miếng nó to hơn. Xương mình đã ngâm nước sôi chừng độ 10 phút rồi, thì bây giờ mình đổ đi và mình rửa qua một tí cho nó hết cái váng bẩn. Thế rồi mình cho muối vào. Mình cho khoảng 2 thìa muối. Ấm nước sôi này là 1,9 lít thì mình sẽ đổ hết vào rồi mình đun. Sau đấy mình lại đun thêm 1,5 lít nước nữa. Thì bây giờ 1,9 với 1,5 thì là khoảng độ 3,4. Đun sôi rồi xong rồi hớt sạch bọt đi. Xong mình sẽ cho 2 cục đường vào. Các bạn đừng ngại cho đường, bởi vì là nó không làm cho nước lợ đâu, mà nó làm cho nước rất là dịu. Thì đến khi nếm thì mình mới dễ nếm, nước nó sẽ mềm hơn. Xong mình đậy vung và bật số nhỏ nhất. Có 6 số thì mình bật số 1. Sau đấy thì mình nướng gừng các thứ. Thì nướng những cái này thì mình cũng bật số 2 để cho nó khỏi bị cháy, nó ra cái tàn. Nếu mà bật to quá thì nó sẽ bị cháy và nó có những cái tàn vụn này. Bây giờ thì nhặt hành mùi và rửa.
Khi mà nướng cháy các thứ thơm rồi thì mình cho hết vào, nhưng mà bớt lại hành. Hành sẽ cho sau cùng, bởi vì cho bây giờ nó sẽ bị nhũn và mùi nó nồng. Mình sẽ ninh trong khoảng thời gian 1 tiếng rưỡi thì là cái thịt này nó chín. Đun số 1 thì nó cứ sôi lăn tăn như này thôi, không được sôi mạnh quá thì nó sẽ bị đục nước. Mình đun 1 tiếng rưỡi thì cái miếng thịt này nó sẽ chín vừa phải. Thế và trong thời gian mình thái thịt thì cái xương thì mình sẽ đun thêm nửa tiếng nữa. Như vậy vị chi là ninh cái xương thì mất độ 2 tiếng. Thế còn thì như là mọi người cứ bảo là phở phải cầu kỳ lắm, phải ninh 10 tiếng, 20 tiếng thì thật là không cần thiết, bởi vì là cái xương này nó cũng chỉ có cái độ ngọt nhất định, và khi mình ninh nó tiết ra hết rồi thì mình đun nữa thì nó cũng thế thôi, chả giải quyết được gì. Mà nấu một nồi phở cầu kỳ mất cả ngày thì chả muốn nấu, thì chả mấy khi được ăn phở, suốt ngày cứ phải đi ra ngoài quán. Mà thật ra thì quán thì làm sao mà ngon được bằng tự mình nấu. Phần hành trắng này mình sẽ cắt dài ra như này, thế xong rồi mình sẽ chẻ mỏng. Còn phần hành xanh thì mình sẽ thái nhỏ, và rau mùi thì thái rối. Gần chín thịt thì mình ngâm phở với nước lã khoảng độ 20 phút là được. Muốn xem thử thịt đã chín chưa thì mình chọc cái que đũa vào như này, nếu mà nó xuyên qua từ bên này sang bên kia thế là chín rồi. Mình ngâm vào nước lã để cho nó nhanh nguội, và cũng là để cho nó khỏi bị bay hơi nhiều quá. Nếu bay hơi nhiều quá thì thịt nó bị đen. Bây giờ mới là lúc cho cái củ hành vào. Bây giờ thịt nguội hẳn rồi thì mình phải bỏ ra mình thái. Cái gân này thì nó vẫn giòn sần sật, thế nhưng mà không phải ai cũng thích ăn gân, cho nên là mình lọc hẳn riêng cái gân ra. Trong nhà mình chỉ có một người ăn gân thôi, không phải ai cũng ăn. Khi thái thịt miếng bé như này thì mình nghiêng cái con dao đi, thì để cho miếng thịt nó được to bản hơn. Miếng này chắc là cũng không phải lõi rùa hay là bắp hoa gì, nó cũng ít gân thôi. Mình cũng không thích ăn nhiều gân, có một hai sợi gân nó dẻo dẻo thì ngon. Thế còn đây là xương, cái thịt dính xương này nó cũng ngon và nó giòn sần sật. Bây giờ sẽ nếm lại nước cho nó vừa miệng, thì mình cho thêm 2 thìa bột nêm nữa. Từ hồi có bột nêm thì mình không bao giờ mình ăn mì chính. Cũng có mua mì chính nhưng mà ít khi đó. Thường là nêm cái bột nêm này thì nó mềm nước và nó dễ nếm. Bánh phở mình đã ngâm 20 phút và đổ nước đi rồi. Bây giờ mình cho nước sôi vào, và chỉ cần nửa phút thôi là bánh phở chín thì mình đổ ra rổ. Chỗ phở này là đủ cho 2 bát. Còn ai ăn sau thì sẽ ngâm sau. Công đoạn cuối cùng thì là cho nước mắm, thì mình chỉ cho độ khoảng 1/3 muôi nước mắm là vừa. Cho nước mắm vào cuối cùng, bởi vì là nếu mà cho trước thì nước nó sẽ có cái vị nó chua. Mình sẽ cho thêm 1 thìa muối vào, tất cả đều là thìa cà phê. Thế tổng cộng là 3,5 lít nước thì là cho 3 thìa muối, 2 thìa bột nêm và 1/3 muôi nước mắm.
Bây giờ thì ta sẽ bày phở vào bát sâu lòng và chan ngập nước. Tránh bày vào bát nông, nhìn bát phở nó sẽ bị đặc. Phở bao giờ cũng cần chan nhiều nước để ăn từ đầu đến cuối vẫn không bị nguội. Nước dùng thì là phải trong và không được vần đục. Thế là đạt yêu cầu. Rất thơm ngon, mời các bạn nhé. Các bạn có ý kiến gì, góp ý hãy để lại ở phần bình luận cho mình biết nhé. Và đừng quên đăng ký để chúng ta lại gặp nhau ở những video tiếp theo của mình. Xin cảm ơn và chào tạm biệt các bạn.